Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 239, ngay khi xuất hiện, sinh vật bé nhỏ liền tẩn cho tên mập Tào Vũ Sinh một trận. Biết đây là nước tắm của nó, tên mập liền xỉu luôn. Chưa dừng lại, sinh vật bé tí kia đứng thẳng như người, hai tay khoanh trước ngực, ngẩng cao đầu, ngạo nghễ quát: "Ai không phục thì lăn lại đây!" Lời nó vừa dứt, nơi đây mọi người liền trở nên xôn xao. Trong khi mọi người đang bàn tán, Thạch Hạo nãy giờ quan sát rất nghiêm túc. Một lúc sau, anh ấy mới trầm giọng thốt lên hỏi: "Ngươi là thiên giác nghĩ sao?" Lời anh ấy vừa dứt, tất cả đều kinh ngạc vô cùng. Biết được nó là hậu duệ của thập hung, ai nấy đều kiêng dè. Ngược lại, Thạch Hạo lại cảm thấy hứng thú vì bảo thuật của nó chính là vô địch về sức mạnh. Ngay lập tức, anh ấy liền lên tiếng trêu chọc con kiến này, hai bên cứ thế võng mồm qua lại. Tuy nhiên, đang trong lúc con kiến kia khoe khoang sức mạnh, đúng lúc này, Tào Vũ Sinh mới ngoi ngóc ngó đầu gầm lên quát: "Con kiến kia đâu rồi?" "Bản vương ở đây nè, tên mập nhà ngươi còn không mau qua đây yết kiến." "Mập mạp, đây là thiên giác nghĩ, ngươi bị đánh bay cũng không tính mất mặt đâu. Ê, huyết sắc của nó ẩn chứa sức lực mạnh nhất đấy, chúng ta không được bỏ qua bảo huyết này." Nghe vậy, mọi người cũng bắt đầu suy nghĩ, tất cả bắt đầu xì xào bàn tán và thảo luận. Thế nhưng, đang trong lúc tất cả mọi người tập trung vào con kiến, thì bất ngờ mấy gã lính canh cửa lúc trước xuất hiện. Sau đó, thanh âm vang lên nói: "Truyền thừa tiên cổ chỉ chừa cho hai vị vương giả đời sau có huyết thống tiên cổ tinh khiết nhất." Lời vừa dứt, mọi người lập tức hiểu ra truyền thừa kia chính là con kiến nhỏ và con kỳ lân mà bé thỏ đang ôm ở trong tay. Trong lúc mọi người bàn luận, con kiến kia kiêu ngạo nói: "Ai có thể nâng lên được nguyên mẫu đỉnh thì ta sẽ chấp nhận người đó." Dứt lời, nó liền chỉ tay về một chiếc đỉnh cổ cao 3 thước trên ngọn núi đá. Đây chính là binh khí của đại nhân thiên giác nghĩ đời trước. Nhìn thấy thứ này, mọi người mau chóng bay nhanh tới trước khoảng sân rộng lớn. Trước mắt là một cái đỉnh khổng lồ. Quan sát một hồi, ai ai cũng muốn thử sức, bởi vì họ đều muốn có được con kiến kia. Rất nhanh, trong số những người vừa tới, có một nữ nhân toàn thân được bao phủ bởi một màu xanh, được gọi là nữ thần sinh mệnh tên Lữ Hồng, bước lên thử sức đầu tiên. Nhất thời, từ trên người nàng từng luồng ánh sáng xanh bạo phát, sau đó những sợi dây leo như xích sắt liền quấn chặt lấy cái đỉnh. Chỉ trong chớp mắt, khi nàng vận lực, từng tia lửa va chạm giữa những sợi dây leo và chiếc đỉnh lóe lên, chỉ thấy chiếc đỉnh lung lay nhẹ nhẹ. Tuy vậy, cái đỉnh kia không dễ nhấc như vậy, chỉ thấy nó rung lên kịch liệt mà thôi, ánh vàng hòa vào những sợi dây màu xanh, cứ thế tản ra. Cuối cùng, chỉ thấy bùm một tiếng, những sợi dây leo kia đứt đoạn, tạo thành một làn sóng kinh khí ầm ầm tản ra xung quanh. Chứng kiến người đầu tiên thử sức thất bại, sắc mặt mọi người có chút nghi ngờ, đám Tào Vũ Sinh lại bắt đầu bàn tán. Tiếp theo, Tử Nhật Thiên Quân lên thử, hắn hét lớn, dùng hết sức lực, thậm chí gọi cả hạt giống hoàn mỹ ra, nhưng thất bại, còn bị cắn trả thụ thương. Lam Tiên thử, cô ta cũng thất bại. Tào Vũ Sinh thử, mặt đỏ tía tai, dùng hết sức lực cùng thân hình bụng mĩm mà thử, thế nhưng cũng thất bại. Tiếp theo là Đại Tu Đà bước lên, miệng hắn tụng chân kinh, thân thể hóa vàng rực, dầm một tiếng, chiếc đỉnh vang lên một tiếng rung mạnh. Thế nhưng cũng chỉ có vậy, hắn lắc đầu lùi lại, thừa nhận thất bại. Thích Cố đạo nhân khí thế ngút trời cũng chẳng khá hơn. Cứ thế, tất cả các chí tôn trẻ tuổi đều thất bại. Mọi người chán nản, lẽ nào thời đại này không ai bằng thiên giác nghĩ lúc còn trẻ. Lúc này, mọi ánh mắt đều đổ dồn về Thạch Hạo. Trong mắt họ, anh ấy là người cuối cùng hy vọng có thể nhấc được chiếc đỉnh kia. Mang theo niềm tin mãnh liệt, Thạch Hạo cứ thế bước lên, đứng trước đỉnh lớn, kinh lực cùng năng lượng trên người bạo phát. Sau đó, bàn tay anh ấy nắm chặt chiếc đỉnh và hét lớn một tiếng quát: "Lên!" Lời vừa dứt, nguyên lực trong cơ thể ầm ầm tuôn ra. Giờ khắc đó, trời đất như xoay chuyển, ánh vàng từ khắp nơi như một luồng xoáy lấy Thạch Hạo làm trung tâm mà tụ lại. Thế nhưng, không trung cũng thay đổi, vào giờ khắc đó, chẳng biết từ đâu, ánh vàng dần tụ lại, hư ảnh một con kiến khổng lồ đứng sừng sững trước khoảng sân rộng lớn, như muốn đẩy chiếc đỉnh kia xuống mặt đất, không cho Thạch Hạo nhấc nó lên. Mặc dù vậy, Thạch Hạo vẫn không bỏ cuộc, anh ấy vận dụng sức lực cực đạo của thân thể, và rồi ầm một tiếng, mẫu đỉnh từ từ bị nhấc bổng khỏi mặt đất. Tất cả mọi người đều hóa đá, các lão binh run giọng, không thể tin nổi nói: "Lẽ nào lấy thân làm chủng, nối liền con đường đứt đoạn đã thành công?" Phía xa, con kiến vàng cũng trợn tròn mắt, tức tối hét lớn quát: "Binh khí của ta làm sao có thể lại bị người khác nhấc bổng lên trước thế này?" Cuối cùng, sau khi Thạch Hạo vất vả đặt chiếc đỉnh xuống khiến cả ngọn núi rung chuyển, các lão binh tiết lộ một bí mật động trời. Năm đó, đại nhân thiên giác nghĩ lúc còn trẻ cũng chỉ nhấc bổng được cái đỉnh này thôi, nhưng sau khi ngài tu luyện bộ bất diệt kinh, ngài có thể xoay tròn chiếc đỉnh này, xem nó như là một món đồ chơi. Tuy nhiên, bộ kinh này đã mất tích, phần thưởng cho Thạch Hạo vì đã nâng được đỉnh là được phép tiến vào trong động phủ của đại nhân thiên giác nghĩ để tìm kiếm cơ duyên. Nghe vậy, Thạch Hạo hiểu ra cái ao sen lúc nãy chính là cơ duyên, không một giây chậm trễ, anh ấy đã xoay người hóa thành vệt sáng lao đi. Tất cả các chí tôn trẻ tuổi lập tức đuổi theo, con kiếm vàng cũng gào lên quát: "Đáng ghét, ngươi muốn hủy đi nơi tắm rửa của ta hả?" Thạch Hạo dùng tốc độ côn bằng đến nơi đầu tiên và giơ tay hái lấy đóa sen. Phía sau, đám người Đại Tu Đà muốn tấn công, đáng tiếc đều bị Thạch Hạo phá giải công kích. Sau vài chục lần giao thủ, hai bên tách ra, không một ai dám ngăn cản Thạch Hạo. Đúng lúc này, con kiếm vàng từ xa lao tới, tung một cú đấm: "Nếm lấy một quyền của ta!"
Dứt lời, nó hóa ra hư ảnh vô số nắm đấm tung ra, phóng về phía Thạch Hạo. Uỳnh một tiếng, Thạch Hạo dùng quyền tiếp quyền, con kiến nhỏ hét lên một tiếng rồi bị đánh bay về phía chân trời. Xong xuôi, Thạch Hạo liền mang theo 3 đóa sen trong hồ tắm của con kiến kia rồi phóng người vào trong tổ kiến tìm kiếm cơ duyên. Liệu rằng tiếp theo anh ấy sẽ gặp được kỳ ngộ gì? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!